Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi áo sơ mi nhỏ nhắn xinh xắn như thế này ha. Tức là có thể là để tai nghe Bluetooth hoặc là cái tiền nhỏ như thế này nè, hết sức là xinh xắn luôn. Thì hôm trước mình đã có hướng dẫn cho các bạn móc cái chiếc túi áo sơ mi này cái size to rồi. Thì hôm nay mình làm thêm cái size mini này nữa ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu này thì mình sẽ móc sợi dệt ha. Các bạn móc len cũng được luôn nha. Sợi dệt này là khoảng 2 mm nha. Mình sẽ phối màu trắng kem với lại màu vàng nhẹ như thế này nè. Kim móc mình sẽ sử dụng kim móc 2.5 mm. Chuẩn bị cho mình kim phâu len, cái tắt len với hạt nút bấm như thế này ha. Những cái nguyên liệu này mình có cung cấp đầy đủ hết á, cũng như là những cái nguyên liệu mà móc trong ngành đang móc á, mình có đầy đủ hết. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ mình thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái màu của cái phần thân túi ra nha. Chúng ta sẽ tạo 11 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc xích thứ 10 á, chúng ta sẽ kéo len qua thực hiện mũi móc đơn đầu tiên, mũi móc đơn thứ hai ở chân móc tiếp theo và hoàn thiện hết tất cả 10 chân móc. Chúng ta sẽ có 10 mũi móc đơn ha, và mình sẽ gọi mũi móc đơn sẽ là mũi X, mũi giảm sẽ là mũi A nha, để mình ghi còn 2 mũi móc đơn cùng một chân á, mình sẽ đọc là mũi V. Ở cái túi này thì mình có 3 cái mũi móc như thế, mũi X, mũi V và mũi A nha. Rồi móc lên một mũi móc xích quay ngược rồi móc lại để chúng ta móc hàng móc thứ hai. Ở hàng móc thứ hai thì các bạn cũng sẽ móc 10x luôn, và chúng ta móc thẳng lên tới hàng móc thứ 9 luôn nha. Mỗi hàng sẽ là 10x. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cuối hàng móc thứ 9 luôn ha. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 9 rồi đây, và bây giờ chúng ta sẽ móc ở cái phía phần ngực ha. Các bạn móc lên một mũi móc xích xoay ngược rồi móc lại. Chúng ta sẽ móc 5x, 3 4 5. Mình gọi đây là hàng móc thứ nhất luôn đi ha. Móc lên một mũi móc xích quay ngược lại để móc hàng móc thứ hai. Chúng ta sẽ móc 3x, 1 2 3, và chúng ta sẽ móc một mũi giảm, đâm kim vào chân móc thứ tư kéo len, đâm kim vào chân móc thứ 5 kéo len. Chúng ta có 3 vòng len trên kim, các bạn sẽ kéo qua hết một lượt luôn. Móc lên một mũi móc xích quay ngược rồi móc lại để móc hàng móc thứ ba. Chúng ta sẽ bỏ qua chân móc đầu tiên, móc vào chân móc thứ hai, 1x, 2 chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân 1x ha. Móc lên một mũi thì chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ tư. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ hai á, chúng ta sẽ móc 1x ha. Chân móc còn lại các bạn sẽ móc 1x, móc lên một mũi xích để móc hàng móc thứ 5, và chúng ta bỏ qua chân đầu tiên, móc vào chân móc thứ hai á, 1x, rồi móc lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ cắt sợi nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc ở phía bên đây. Chúng ta kéo cái len này qua. Chúng ta cũng sẽ móc 5x ở hàng móc đầu tiên. 1 2 3 4 5, móc lên một mũi xích quay ngược lại, và chúng ta sẽ móc vào cái chân móc thứ hai á, 1x, 3 chân móc còn lại mỗi chân 1x nha. Móc lên một mũi móc xích quay ngược lại, và bây giờ các bạn sẽ móc vào cái chân móc thứ hai á, 1x, 2 chân còn lại mỗi chân 1x nha.
móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại để móc hàng móc thứ tư. Các bạn sẽ móc vào chân móc thứ hai một ít, chân móc còn lại một ít, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ năm, bỏ qua chân đầu tiên, móc vào chân móc thứ hai một ít nha. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích, rồi chúng ta sẽ cắt sợi. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim cho mình vào cái chân móc đầu tiên này ha. Nè, của cái hàng đầu tiên của cái phần chúng ta lên cái phần ngực á, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc đó một ít nha. Chân tiếp theo ở phía trên này các bạn sẽ móc một ít nữa là 2. Chân móc tiếp theo nữa là 3. Chân móc phía trên này nữa là 4 ha. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình 10 mũi xích, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và các bạn sẽ dỡ này lên, đâm kim trở ngược lại như thế này ha. Các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên ở phía bên này nè, nẹp cái cọng sợi này lại luôn ha. Và các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn đầu tiên. Ở chân phía dưới một mũi móc đơn nữa là 2. Chân dưới này nữa là 3. Chân dưới này nữa là 4 ha. Chúng ta sẽ có 4 mũi ít ở cái phần này, 4 mũi phần này và 10 mũi ở phần trên, tổng cộng là 18 mũi. Móc lên một mũi móc xích, các bạn sẽ móc 18 ít cho hàng móc thứ hai này. 2, 3, 4. Rồi các bạn sẽ móc 5, 6 tới cuối hàng luôn ha, tới bên đây đi. Mình đã móc được 14 ít rồi đó các bạn nè. Móc xong là nó nằm ở đây ha, chúng ta sẽ vạch nó lên như thế này ha, để chúng ta móc 4 ít tiếp theo ở dưới phần dưới. Rồi chúng ta có tổng cộng là 18 ít. Móc lên một mũi móc xích, quay ngược lại. Chân móc đầu tiên này các bạn sẽ móc một V nha, tức là 2 mũi móc đơn cùng một chân á. Những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân một ít, tới chân móc cuối các bạn sẽ móc một V. Chân móc cuối mình đã móc một V rồi này ha. Móc lên một mũi móc xích, quay ngược lại để móc hai móc thứ tư. Các bạn sẽ móc mỗi chân một ít cho tới cuối hàng luôn nha. Cuối hàng các bạn móc lên một mũi móc xích, rồi chúng ta sẽ cắt sợi này nha, giấu những cái sợi thừa vào trong mũi móc, và các bạn sẽ làm một mảnh nữa tương tự như thế này. Và bây giờ chúng ta sẽ viền lại ở phía bên đây nha các bạn. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè. Chúng ta sẽ kéo cái cọng sợi này qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào chân móc đầu tiên này một ít. Chân thứ hai ở phía dưới này một ít là 2 rồi đó ha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Rồi các bạn nhớ ha, bên đây là 13 ít, ở chính giữa là 10 ít và bên đây là 13 ít nha. Tổng cộng chúng ta sẽ có là 36 ít. 1, 2, 3, 4, và các bạn sẽ móc tới cuối hàng nha. Mình đã móc vào ở trong móc kế cuối rồi các bạn. Chúng ta sẽ móc vào trong móc cuối một ít nữa ha. Rồi các bạn sẽ cắt sợi. Rồi chúng ta cái phơm như thế này rồi ha. Và các bạn sẽ giấu cái cọng sợi này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm tổng cộng 2 mảnh và móc tới cái phần bên hông ha. Phần bên hông chúng ta sẽ móc các bạn móc lên cho mình 31 mũi móc xích ha.
1 2 3. Mình đã móc xong 31 mũi móc xích rồi, và chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ 30 và những cái chân móc còn lại móc mỗi chân là một ít ha. Các bạn sẽ móc lên cho mình khoảng nè, các bạn sẽ ốm đây, coi khoảng bao nhiêu hàng là nó vừa với cái độ rộng của cái airbot của mình nha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cái độ rộng mà chúng ta cần thiết nha. Chắc mình sẽ móc khoảng 3 hàng thử nha. Mình đã làm tổng cộng là 4 hàng móc á các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện việc gáp vào luôn ha. Và các bạn sẽ để cái này lên nè, cái này là bên đây là cái hàng mặt phải của chúng ta. Bây giờ các bạn sẽ chừa ra, bên đây là 3 chân móc ha. Đây các bạn sẽ để ý là 1 2, đây 1 2 3, đâm kim vào cái chân móc thứ tư nè. Rồi các bạn sẽ kéo cái sợi này qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc đầu tiên này nè các bạn. Chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ghép từng chân móc lại, mỗi chân là một mũi móc đơn như thế này. Các bạn sẽ nẹp lại và chúng ta sẽ viền lại hết luôn ha. Mỗi bên chúng ta sẽ chừa ra 3 mũi. Thì hồi nãy tổng số mũi của chúng ta là 36 đó các bạn. Thì mỗi bên chúng ta chừa ra 3 mũi thì là trừ ra 6 mũi là còn 30 đó. Thì chúng ta sẽ khởi tạo 30 mũi móc đơn ở cái phần chúng ta vừa móc xong đó, 4 hàng đó, mỗi hàng 30 mũi đó thì chúng ta gáp nó đủ ha. 2 mảnh thì các bạn sẽ gáp tương tự như thế nha. Gáp xong rồi chúng ta sẽ lộn cái mặt phải lại. Ở đây nó có đủ chân móc rồi, các bạn cứ móc mỗi chân là một mũi móc đơn song song như thế là được nha. Rồi các bạn sẽ viền cho tới cuối hàng này luôn nha. Rồi vậy là mình đã viền xong cái hàng bên đây. Chúng ta móc một mũi móc xích rồi cắt cái sợi này. Cái hàng còn lại thì chúng ta cũng sẽ làm tương tự luôn ha. Đây chúng ta sẽ nè, cái này mặt phải nè, mặt phải nè, chúng ta sẽ quay vô trong luôn. Đó, mặt trái chúng ta quay ra ngoài như vậy ha. Rồi đâm kim vào cái chân móc đầu tiên bên đây, đồng thời đâm kim vào 1 2 3, đâm kim vào cái chân thứ tư ha. Rồi các bạn sẽ kéo cái sợi này qua, móc lên một mũi móc xích, rồi chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào cái chân móc đầu tiên này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ viền lại hết tất cả là 30 chân móc này tới cái đầu bên kia, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ cắt sợi luôn ha. Bây giờ các bạn sẽ giấu hai cái cọng sợi này vào phía bên trong mũi móc nha. Rồi cái cọng sợi kia các bạn cũng sẽ giấu tương tự, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Bây giờ chúng ta sẽ lộn lại cái bề phải nha các bạn. Rồi chúng ta sẽ canh chỉnh lại cái phơm túi. Thấy vậy nó hơi rộng ha. Giờ mình để đồ vô. Dễ thương quá các bạn ơi. Trời ơi, xinh xỉu luôn á. Mình đã tạo thêm cái phần ở chính giữa này các bạn, coi như là cái phần càng nút á. Cái này là mình làm 10 mũi móc đơn ha. Các bạn có thể là trang trí ở đây là bằng một cái nút thay cho cái phần túi á. Mình trang trí cái cây hồng Noel nè, dễ thương ha. Bây giờ chúng ta sẽ để vô thử. Cái này chưa có may cái phần nút bấm ở hai bên đây nè. Các bạn sẽ may vô thêm luôn ha. Ở đây mình có thể để bằng như này.
Đó. Xinh yêu quá luôn các bạn ơi. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi đựng AirPods này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc với cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.